Năm 1969, khi con tàu Apollo 11 đang trên đường đến mặt trăng, các phi hành đoàn đã phát hiện được điều kỳ lạ, một vật thể không xác định đang bay kế cạnh. Họ đã liên lạc về trung tâm điều khiển, nhưng cũng không nhận được câu trả lời. Khi đặt chân xuống mặt trăng, trong lúc đang thu nhập các mảng vật chất, các phi hành đoàn đã trở nên hoảng loạn, vội vã bỏ chạy. Cuộc điện thoại của Neil Armstrong về sở chỉ huy đã vô cùng sợ hãi. Những sinh vật này rất to lớn, thưa ngài, rất to lớn. Ôi Chúa ơi, ngài sẽ không tin được đâu. Tôi đang nói với ngài rằng có các con tàu vũ trụ khác ở đó. Họ đang nhìn chúng tôi từ mặt trăng. Những người đàn ông can đảm bước ra vũ trụ nhưng lại đang rụt rè với thứ sinh vật ngoài kia. Thế nhưng cho dù là vậy, cơ quan hàng không vũ trụ Hoa Kỳ, NASA chưa bao giờ công bố về những bí ẩn này. Hơn 40 cuộn phim, hàng nghìn bức ảnh riêng lẻ quay chụp về chương trình Apollo, cũng như những sự kiện kinh dị đã xảy ra, vì lý do nào đó đã biến mất hay bị xóa đi mất. Mặc dù thu nhận được rất nhiều thành quả nghiên cứu, song chương trình Apollo vẫn buộc phải dừng lại và dần bị bỏ xó. Liệu có điều gì bí ẩn trên mặt trăng mà ta chưa biết? NASA vẫn còn ẩn giấu điều gì về nơi này? Tại sao gần 50 năm trước, các dự án đều bị phá hủy? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 7 bí ẩn đáng sợ về mặt trăng mà NASA luôn che giấu nhé! Thành phố và phi thuyền bí ẩn. Ken Johnston, từng đào tạo các phi hành gia cho sứ mệnh Apollo 11 cho biết, ông từng được NASA giao phó xử lý kho hình ảnh mà không để lọt ra ngoài. Khi thấy có nhiều bức ảnh thể hiện những điểm bất thường trên mặt trăng như địa bay, thành phố, thậm chí là người ngoài hành tinh, nhưng NASA lại không muốn công chúng nhìn thấy. Johnston đã lén giấu vài bản in và tuyên bố chúng ra bên ngoài. Mặt khác, nếu tìm kiếm trên các trang thông tin, chắc chắn bạn sẽ chỉ tìm thấy NASA chỉ thực hiện đến các dự án Apollo 17 là dừng. Các lý do được đưa ra bởi sự cắt giảm ngân sách và một số lý do khác. Tuy nhiên, nhiều nhà nghiên cứu lại cho rằng NASA vẫn bí mật thực hiện chương trình vũ trụ Apollo với việc phóng tàu vũ trụ Apollo 18, 19 và 20 lên mặt trăng. Một người đàn ông tên William Roulette nói rằng mình từng là phi hành gia tại NASA và cho biết tàu Apollo 20 đã được phóng vào năm 1976. Đây là sự hợp tác bí mật giữa Liên Xô và Mỹ ngày đó. Sau khi lên đến mặt trăng, William cùng tất cả phi hành đoàn đã tìm thấy những tàn tích về một thành phố cổ bí ẩn, cũng như tận mắt chứng kiến những dấu tích về UFO tại đây. Họ đã chụp lại được một con tàu cũ nát có hình điếu xì gà, có chiều dài đến 3.370m và ngang gần 500m. Bạn có thể tưởng tượng được nó khủng như thế nào không? Đáng sợ nhất khi kiểm tra bên trong con tàu này, các phi hành đoàn đã phát hiện ra thi thể của một người phụ nữ. Cô ta có tóc và bàn tay 6 ngón, không mặc quần áo bảo hộ. Toàn bộ thi thể được bảo quản tốt bằng lớp màng mỏng trong suốt. Thi thể được đặt tên là Mona Lisa và đã được đưa về trái đất. Tuy nhiên, thông tin sâu hơn về nơi lưu giữ thì ngay cả phi hành đoàn cũng không được biết. Ngoài ra, họ còn thấy một thi thể người ngoài hành tinh là người Máy nữa, nhưng có vẻ đã chết từ lâu. Có vẻ sau sự việc này, vì lo sợ về những cuộc tấn công từ người ngoài hành tinh, NASA đã không còn đưa con tàu nào lên mặt trăng nữa. Mọi thông tin đều được bưng bít để tránh lọt ra ngoài. Năm 2007, một video ngắn từ cuộc đổ bộ của Apollo 20 đã bất ngờ bị một tài khoản YouTube đăng lên. Hình ảnh người phụ nữ ngoài hành tinh đã làm dậy nên một làn sóng trong cộng đồng mạng. Tuy nhiên, video gốc đã được nhanh chóng tháo xuống. Hiện tại chỉ còn những video re-up từ cộng đồng mạng. Bạn nghĩ sao về người phụ nữ này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Mặt trăng rỗng. Trong các cuộc đổ bộ của Apollo, các nhà nghiên cứu đã cho lắp đặt các thiết bị đo lường địa chấn trên mặt trăng. Họ thậm chí còn sử dụng hỏa tiễn để tạo những cơn địa chấn nhằm nghiên cứu về lớp vỏ của mặt trăng. Kết quả đã thật sự khiến họ sốc khi họ chắc chắn bên trong mặt trăng không hề đặc như họ đã tưởng tượng trước đó. Rất nhiều lý thuyết đã được đặt ra về sự rỗng của mặt trăng. Nhà vật lý thiên văn nổi tiếng của Liên Xô Vasily và Sobakov từng viết trên một tờ báo rằng mặt trăng là rỗng và có một thế giới văn minh cực kỳ tiên tiến dưới bề mặt của nó. John Lear, một cựu phi công của CIA và là nhà nghiên cứu UFO cũng từng khẳng định có tới 250 triệu người ngoài hành tinh đang cư trú trong mặt trăng. Ông cho rằng họ sống dưới bề mặt của mặt trăng, làm việc trong các phòng thí nghiệm khổng lồ. Ông cũng tin rằng các cấu trúc bên trong lòng mặt trăng được ẩn giấu bằng một hình ảnh 3 chiều hoặc một số công nghệ siêu việt khác của người ngoài hành tinh. Mặt trăng luôn chỉ nhìn một mặt về trái đất. Bạn có bao giờ ngước lên và thắc mắc tại sao bạn chỉ luôn thấy một mặt trăng như thế này?
mà không bao giờ có thể thấy được mặt bên kia của mặt trăng. Mặt trăng sẽ chỉ luôn hướng một mặt duy nhất về trái đất khi đang quay. Đây là điều rất khó hiểu từ góc độ thiên văn học, vì quỹ đạo quay đồng bộ này còn có sự tính toán vô cùng chuẩn xác. Không ai biết mặt trăng quay quanh trái đất đã bao lâu, nhưng chỉ cần một chút sai lệch thì hiện tượng hướng một mặt duy nhất về phía trái đất sẽ không thể xảy ra. Đó là chưa kể, ở hai mặt của mặt trăng đều có sự khác biệt rõ rệt. Trong khi mặt đối diện với trái đất thì bằng phẳng đẹp đẽ, thì phần còn lại của mặt trăng là những hố sâu lồi lõm, đầy dấu vết của các vụ va chạm thiên thạch. Nếu một hành tinh đang di chuyển, tỷ lệ va chạm sẽ là toàn bộ bề mặt của nó. Vậy tại sao lại chỉ có một nửa phải hứng chịu, trong khi nửa còn lại thì không? Bên cạnh đó, đường di chuyển của mặt trăng cũng rất xa. Trong khi các hành tinh đều xoay theo hình elip, thì mặt trăng lại xoay theo đường tròn. Hai thành viên của Viện Hàn lâm Khoa học Liên Xô là Michael Rassing và Alexander Cheremakov đã đưa ra một luận điểm mang tên Spaceship Moon, tàu vũ trụ mặt trăng, khi cho rằng mặt trăng không phải là một vệ tinh tự nhiên của trái đất, mà thực sự là một con tàu vũ trụ rỗng, được tạo ra bởi những sinh mệnh có trí tuệ siêu việt ngoài trái đất. Phải chăng người ngoài hành tinh đã tạo ra mặt trăng để quan sát và theo dõi con người từ rất xa? Những cái chết của phi hành gia trong chương trình Apollo. Tính đến thời điểm hiện tại, chương trình Apollo đã có rất nhiều phi hành gia thiệt mạng. Có hẳn một tấm bảng đề tên những phi hành gia đã hy sinh, cùng một mô hình nhỏ đã được đặt ở mặt trăng. Những điều này đều được giữ bí mật, đến tận sau này mới được công khai. Khi kế hoạch đặt chân đến mặt trăng của NASA được đề xuất, rất nhiều sự nghi hoặc được dấy lên do sự xác thực không rõ ràng. Bên cạnh đó, những phi hành gia được tham gia vào chương trình đều lần lượt gặp tai nạn thảm khốc. Năm 1967, khi NASA chuẩn bị phóng tàu Apollo đầu tiên, phi hành đoàn gồm Ed White, Gus Grissom, Roger Chaffee đã nằm ở ghế trên bệ phóng để thử nghiệm toàn phần tàu vũ trụ. Việc thử nghiệm đã thất bại. Trong vòng vài giây, ngọn lửa bùng lên để thiêu sống toàn bộ phi hành đoàn. Tuy nhiên, nguyên nhân vụ cháy lại không được NASA tiết lộ. Điều này đã khiến các gia đình nạn nhân cảm thấy rất uất ức. Có người cho rằng có lẽ việc đưa người lên mặt trăng chỉ là ảo tưởng của NASA, chứ không thể được thực hiện. Các phi hành đoàn đã được biết điều này và muốn tiết lộ ra bên ngoài nên đã bị thủ tiêu. Thêm vào đó, có những người từng lên tiếng cho trách NASA lừa gạt mọi người, lấp liếm cho dự án Apollo cũng đã qua đời vì nhiều lý do không minh bạch, khiến nhiều người tin rằng cảnh sát cũng có nhúng tay vào chuyện này. Sự trùng hợp kỳ lạ. Chắc hẳn một lần trong đời, bạn từng nghe đến nguyệt thực và nhật thực. Đây là một hiện tượng hiếm gặp khi bộ ba mặt trời, mặt trăng và trái đất thẳng hàng nhau. Điều kinh ngạc đó là làm sao mà một mặt trăng nhỏ bé là hoàn toàn có thể che kín đi mặt trời. Mặt trăng cách trái đất trung bình khoảng 380.000 km và khoảng cách trung bình giữa mặt trời và trái đất là khoảng 150 triệu km. Tức độ chênh lệch giữa hai quãng đường này là 395 lần. Mặt khác, mặt trời lại có đường kính lớn hơn mặt trăng, cũng là 395 lần. Không hẹn mà gặp, có lẽ với tỷ lệ này mà khi nhìn từ trái đất, cả mặt trời và mặt trăng đều có kích thước như nhau. Tuy nhiên, với một con số khó tin đến vậy, bạn có thực sự nghĩ đó là trùng hợp hay không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Mặt trăng là kho báu. Bằng việc phân tích những hình ảnh các lớp bụi mịn dưới các đáy hố trên mặt trăng, được chụp bởi vệ tinh Lunar Reconnaissance Orbiter, các nhà khoa học phát hiện rằng bề mặt của mặt trăng rất giàu các hàm lượng kim loại. Khi các phi hành gia của Apollo dừng chân trên mặt trăng, họ phát hiện một lượng đá mặt trăng có chứa nguyên tố kim loại uranium-236 và neptunium-237. Đây là những nguyên tố phóng xạ không bao giờ được tìm thấy trong tự nhiên ở trái đất. Thậm chí, các nhà khoa học còn phát hiện sự có mặt của titan trên bề mặt mặt trăng, một kim loại rất hiếm trên trái đất, cứng như thép nhưng nhẹ bằng nửa. Theo bản đồ mới về mặt trăng, hành tinh này có lượng titan gấp 10 lần trái đất. Ngoài ra, mặt trăng còn có nguồn đất hiếm khổng lồ. Nếu có thể khai thác, có lẽ Mỹ sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Khi trước đây 80% đất hiếm Mỹ sử dụng đều mua từ Trung Quốc. Hiện tại, NASA đang có kế hoạch trở lại đây với mục đích khai thác các nguồn tài nguyên sẵn có. Không chỉ những điều kể trên, mặt trăng vẫn còn đang ẩn chứa rất nhiều điều bí ẩn. Bạn nghĩ hành tinh này còn ẩn chứa điều gì? Comment cho mọi người biết nhé! Đừng quên like và subscribe để theo dõi nhiều video hơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn!